Ngày 30 tháng 5 năm 2022 thêm 1.118 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 30 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.118 ca COVID-19 mới, trong ngày số khỏi gấp gần 8 lần số mắc mới. Liên tiếp không có F0 tử vong tính từ 16 giờ ngày 29 tháng 5 đến 16 giờ ngày 30 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.118 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 228 ca so với ngày trước đó. Tại 45 tỉnh, thành phố có 999 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Bắc Ninh 265, Hà Nội 261, Yên Bái 62, Hải Dương 52, Quảng Ninh 42, Hải Phòng 36, Đà Nẵng 35, Tuyên Quang 31, Vĩnh Phúc 28, Thái Nguyên 25, Hà Giang 24, Thái Bình 23, Phú Thọ 22, Nghệ An 21, Quảng Bình 19, Lào Cai 17, Bắc Cạn 15, Hưng Yên 14, Thành phố Hồ Chí Minh 11, Hà Tĩnh 11, Hòa Bình 8, Điện Biên 7, Lạng Sơn 7, Nam Định 7, Quảng Ngãi 6, Lâm Đồng 6, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Hà Nam 6, Cao Bằng 6, Sơn La 6, Bắc Giang 5, Gia Lai 5, Quảng Trị 4, Lai Châu 4, Khánh Hòa 4, Bình Thuận 4, Bình Dương 3, Ninh Bình 2, Vĩnh Long 2, Đồng Nai 1, Bình Định 1, Bến Tre 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 1, Cà Mau 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nghệ An -39, Hà Nội -21, Hòa Bình -13. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +265, Hải Dương +43, Hải Phòng +20. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.186 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.718.369 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.260 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.710.611 ca, trong đó có 9.453.724 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.600.234, Thành phố Hồ Chí Minh 609.368, Nghệ An 484.563, Bắc Giang 387.569, Bình Dương 383.774. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.189 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.456.541 ca, thở oxy qua mặt nạ 87 ca, thở oxy dòng cao SFNC 24 ca, thở máy không xâm lấn 3 ca, thở máy xâm lấn 24 ca, ECMO 6 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 29 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 30 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.078 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 29 tháng 5 có 59.240 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 220.779.518 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.122.014 liều, mũi 1 là 71.465.100 liều, mũi 2 là 68.757.883 liều, mũi 3 là 1.507.014 liều, mũi bổ sung là 15.053.978 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.121.909 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 216.130 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.465.014 liều, mũi 1 là 8.937.014 liều, mũi 2 là 8.528.000 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.192.490 liều, mũi 1 là 3.938.599 liều, mũi 2 là 253.891 liều.